Hồi nhỏ sống với đồng, với sông rồi với bể, hồi chiến tranh ở rừng, vầng trăng thành tri kỷ. Trần trụi với thiên nhiên, hồn nhiên như cây cỏ, ngỡ không bao giờ quên cái vầng trăng tình nghĩa. Từ hồi về thành phố, quen ánh điện cửa gương, vầng trăng đi qua ngõ như người dưng qua đường. Thình lình đèn điện tắt, phòng vi đinh tối om, vội bật tung cửa sổ, đột ngột vầng trăng tròn. Ngửa mặt lên nhìn mặt, có cái gì rưng rưng, như là đồng là bể, như là sông là rừng. Trăng cứ tròn vành vạnh, kể chi người vô tình. Ánh trăng im phăng phắc, đủ cho ta giật mình. Quý vị và các bạn thân mến, mỗi con người chúng ta có thể đến một lúc nào đó sẽ lãng quên quá khứ, sẽ vô tình với mọi người. Nhưng rồi sự khoan dung và độ lượng của quê hương sẽ tha thứ cho tất cả. Bài thơ Ánh Trăng của Nguyễn Duy sẽ mãi mãi soi sáng để đưa con người hướng tới tương lai tươi đẹp. Đạo lý sống thủy chung, nghĩa tình với quá khứ, với quê hương sẽ đưa lối mỗi chúng ta đến với cuộc đời hạnh phúc ở tương lai. Sau đây, xin mời cô chú anh chị và các bạn một lần nữa nghe lại bài thơ Ánh Trăng của tác giả Nguyễn Duy qua giọng đọc Quỳnh Hoa. Hồi nhỏ sống với đồng, với sông rồi với bể, hồi chiến tranh ở rừng, vầng trăng thành tri kỷ. Trần trụi với thiên nhiên, hồn nhiên như cây cỏ, ngỡ không bao giờ quên cái vầng trăng tình nghĩa. Từ hồi về thành phố, quen ánh điện cửa gương, vầng trăng đi qua ngõ như người dưng qua đường. Thình lình đèn điện tắt, phòng vi đinh tối om, vội bật tung cửa sổ, đột ngột vầng trăng tròn. Ngửa mặt lên nhìn mặt, có cái gì rưng rưng, như là đồng là bể, như là sông là rừng. Trăng cứ tròn vành vạnh, kể chi người vô tình. Ánh trăng im phăng phắc, đủ cho ta giật mình.